Hello, các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu những loại dụng cụ bên shop mình bán dành cho làm slime nha. Đầu tiên là có kim tuyến giấy này các bạn. Kim tuyến giấy này khi các bạn mua thì nó sẽ đầy bọc và đầy bọc với giá là 10.000. Khi các bạn mua thì nó sẽ đầy bọc nha. Đầy bọc thì nó sẽ có giá là 10.000. Tiếp theo thì mình có một chai như thế này, một chai kim tuyến nha. Thì đây nó có màu cam và màu vàng nha, chỉ còn một loại duy nhất. Tiếp theo và mình còn có màu này nữa, cái này cũng còn một loại duy nhất nha, màu xanh và màu trắng. Cái này không biết gọi là gì nữa, nó là màu xanh. Mình còn một bọc xốp. Một bọc xốp như thế này có giá là 3.000. Hai chai này có giá là 6.000. Chai này thì có giá là 6.000 luôn. Bọc xốp có giá là 3.000. Đợt này mình về chỉ có màu trắng thôi. Tiếp tục là một bọc ngôi sao 3 màu luôn. Một bọc ngôi sao này có giá là 10.000 nha. 10.000. Mình chỉ có bao nhiêu đây thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Đừng quên like, share và subscribe. Đừng quên đăng ký cho kênh mình nha. Xin chào.